Sẽ thế nào nếu có tròn một ngày cho Trung Thu? Sẽ là những yêu thương sum vầy. Sẽ là tiếng cười vang cùng bố. Sẽ là cả ngày quây quần, sẽ chia miếng bánh Trung Thu. Trung Thu này, hãy dành trọn một ngày sum vầy bên người thân. Kinh Đô, 25 năm tròn sum vầy, sáng mãi chuyện đêm trăng.